2000 years later. Trời ơi, gà thấy hả? Trời ơi, trời ơi, trời ơi, trời ơi, trời ơi, tôi mới khóa được ông mặc đồ sạch Seager đi ra ngoài luôn rồi. Tôi sợ cái tô bắn thúi được con nữa mà đâu sao. Sao nữa? Bây giờ dắt xe ông ra, tạt vỗ xe ông. Không kịp rồi đâu. Để tôi trèo lên tôi quay cái nữa mày. Đâu nhìn thôi. Để tắm. Để xe tôi. Dừng xe. Đặt tắm. Dẫn ở phía này nè. Dẫn ngay chỗ nghe cầu tiêu luôn á. Hồi trường miếng tạt không nữa. Tạt nữa. Mình nấp trong cái chách đó. Rồi hình ra tạt cái nữa. Trời ơi, cái đậu xanh xe bé chứ. Chậu phải ác cái đó. Chị ra lên. Đi qua đây rồi. Pha ra miếng đi mình để mình chừa. Mình chừa. Trời ơi lũng. Lũng coi lấy cái thau này. Chị vợ hả? Hay lấy cái thau này. Lấy thau chị vợ. Lấy cái thau hay cái thau. Lấy cái thau đi, cái thau. Đây con. Trời ơi tới nữa không nổi. Chừa xác lại chứ. Chừa xác lại thôi. Cái xác này, cái xác đổ xe không đi. Cái xác đổ xe đi. Còn cái này để hồi tạt. Pha miếng nước cái. Tôi mới đổ bụi ba. Không phải ông ra. Đây là pha nước. Pha nước. Nước cái gì? Trời ơi, không phải chiếc xe nào trời. Ông Sam, về nước. Nước đây hả? Ngồi, đây dẫn lui xe lại xíu. Lui chiếc xe lại chút xíu. Cầm hai cái tay, dựng lên. Cầm hai này, lui lại xíu. Đúng rồi. Núp đi. Để ông gà là ông núp đi. Để ông gà, ông tạt đây. Tôi núp để tôi quay đường. Núp đi. Ông núp ở đó đi. Ông núp quá trả đi. Vậy tôi núp trung tâm. Tôi vô đây núp trung tâm. Núp trung tâm. Để ông gà.
bây giờ thằng cu lùng nó đang tới cái chai củi này kia các bạn. Ông gà mình tạt nữa. Trời ơi, bên phía bên đây có đường bọc hậu. Chuyện này chơi không chừa nó thoát trong luôn vậy đâu. Chứ mà chát quá là u tranh tơ đâu bác, chỉ thằng ở đây bác đi. Đợt mình với bên đây, lớp có đường bọc hậu bạn đây nè. Đây bác. Bộ chua luôn đúng không? Có gì đủ thứ bẩn luôn đi bạn. Đó bây giờ nấp đây nha. Là không để nào không tắm gà, thế nào không tắm mở cửa gà, không thấy gì ông cũng kiếm à. Thì mày nghĩ sao hả? Mà mới tắm sạch sẽ mà đạt nữa. Trời ơi, gì mới thơm. Ai lâu lâu chơi lần thì cho đã. Trời ơi, lại ca đâu quá. Tụi bậy chúng tôi chơi rồi tao biết. Thì cũng biết rồi, tình nữa ông cùng ông nữa. Cái gì? Ông thù ông tôi biết đâu. Cái ủ xanh đấy tôi biết. Nói chuyện nằm giống cũng lắm luôn rồi. Bảy ủ bóng của ông già tao phải. Lợi hại lắm. Ủ xanh cái tay mình giờ nó túi mà nó gứa một cái khủng khiếp. Chiếc xe đó giờ không còn là chiếc xe. Trời gì không được. Bây giờ đợi ông nè, đợi ông tắm xong rồi ra, núp đây đi. Anh chuối đi. Anh chuối đi hả? Chuối có chi vậy? Cái đó là dành chú xanh hồi chặn bụng không được. Không, giờ mình núp ở đây nha. Cho anh cu lùn nó tan ra, thằng cu đen nắm đầu con lùn nó chùm bơm. Núp đây nha. Núp đây nha. Okay. 2000 years later. Đồ ngu, đồ ăn hại. Cút mẹ. Im đi. Dù heo nấp im rồi. Dù heo nấp đợi. Không lắc. Ông rồi. Đúng cái lưng rồi. Sao vậy? Khỏi xe của ông. Ông sao lấy xe vậy? Ông lẹ đi ông. Cái xe ông chờ đi khỏi. Cái xe ông dính mắm tao. Bà sao gì mới chơi. Ai biết đâu. Đuổi đi. Trời ơi. Ai mày sao không? Múc đại đi. Không nước đông có nước nó cho heo ăn mà. Ôi lâu gửi lại đi, có cá gì mà có cá. Chết coi vậy. Coi rồi mà coi. Chết coi ha, người mình coi nữa đã. Quá trời cái đàn thuốc khủng vậy. Bây giờ sao lại đi. Thì ăn thấy lo. Trời cái đồng đội. Không sao chứ sao, sao đồng đội. Vì giờ tôi có giúp được gì nữa đâu. Xem mà giảm đó. Ừ. Lo lại kìa. Ủa mày có gì bao nhiêu chứ sao đồng. Ông đang coi chừng ông đang lỗ xe ổng á, ông vô ông lấy xe chạy về lẹ đi. Mày nhìn coi nó vô tắm lại chưa? Tắm cái gì mà tắm? Sao vậy? Chạy qua lấy lẹ đi. Bây giờ mình bỏ bánh. Mình lấy xe làm gì vậy bạn? Chiếc xe nó mà một của bà Sam mà nó làm gì được mà bà chết mình chết vậy mày. Ê, con để con nước cái chén này hồi tôi cho qua tôi trái cho. Đi qua lấy xe đi. Ừ, thằng này thằng. Thằng này lo đi về đi thôi. Thôi bây giờ mình dọt chứ mày. Mình lấy xe mình dọt về nha. Bữa nay trời là tới gáo ngựa nha mày. Mày nghe cô đen.
lâu rồi tao chưa chơi được mày, bữa nay tao chơi được mày. Thôi quá, không chết được rồi. Đủ xe luôn rồi, không lấy lại. Nói chung thì hai anh em mình sẽ giọt nha bạn. Đã rồi, đã rồi. Mày tự ứng kiến, ứng phó nha. Ok. Các bạn nha. Đã. Giọt mày.